dốc này cao không? Bây giờ ta thử lên xem sao. Đủ tải. Chạy chế độ Sport. Tốc độ 9 km. Vâng, ô, không nhìn thấy đường luôn. Rồi, nhẹ nhàng thôi. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi mời các bạn cùng trải nghiệm E34 trên đường đèo dốc, một đoạn mô phỏng. Hiện nay thì chúng tôi có 5 người lớn, anh quay phim và là tôi cùng 3 hành khách. Những người lớn và trọng lượng tôi tính sơ sơ thì trên dưới 300 kg. Đấy, và trước mặt tôi là đường lên đền Thượng trong cái phạm vi của vườn quốc gia Ba Vì. Lúc này thì dung lượng pin còn lại là 36%, quãng đường dự kiến còn lại là 65 km. Thời tiết cũng khá là lạnh và quãng đường thì tôi cài đặt lại đây 0 km. Và bây giờ chúng ta cùng đi thử một đoạn. Hiện tại thì tôi vẫn đang để chế độ lái thoải mái nhất. Đây. Đó. Chế độ lái thoải mái, bật điều hòa và tải trọng 5 người full. Wow. Đây. Qua 3 cái bài trải nghiệm của chúng tôi khi chạy E34 ở đường cao tốc cũng như là nội đô tắc đường thì các bạn đã hình dung được phần nào cái khả năng của chiếc xe khi di chuyển trong các điều kiện địa hình và tải trọng khác nhau. Ở cái điều kiện khắc nghiệt nhất cho tới thời điểm này thì E34 đã có một hiệu suất cũng không quá là thấp, ở mức gần 5 km khi mà tiêu hao 1 kWh. Còn ở điều kiện thuận lợi thì các bạn có thể thấy đó là quãng đường di chuyển lên tới hơn 6 km, gần 7 km mỗi kW điện tiêu hao. Đấy là một cái con số tôi cho là tốt, và tính trung bình ra thì nó khoảng tầm 5 km, 5 km rưỡi. Một chiếc xe mới trong phân khúc với Nissan Leaf và có mức giá hấp dẫn hơn nhiều, lại có được hiệu suất vận hành cũng không hề thua kém, thì đó là điều đáng khuyến khích. Lúc này là 3 rưỡi chiều nhưng càng đi lên thì sương mù lại càng dày đặc. Lối lên đền Thượng của vườn quốc gia Ba Vì đây. Thực ra là từ phía dưới chân vườn quốc gia lên đây là liên tục có những đoạn dốc nhiều hay dốc ít thôi. Thì đoạn phía trước này thì theo tôi quan sát là dốc nhiều hơn nên chúng tôi quyết định đi lên. Vâng. Và tôi cũng đang chọn chế độ lái thoải mái thôi, chưa cần đến chế độ lái thể thao. Thực ra thì cũng như các bạn đã hình dung với xe máy điện và thực tế các bạn đang chứng kiến thì tôi thấy rằng là ô tô điện trong những cái điều kiện mà đèo dốc này thì về cơ bản là chưa thấy có vấn đề gì và lên rất tốt. Theo chia sẻ của kỹ thuật viên của VinFast đó thì chiếc xe này dù có công suất đâu đó 110 kW nhưng vẫn có cái khả năng leo dốc, leo hầm tương đương với xe 2.0. Đấy thì các bạn có thể thấy này, sương mù dày đặc và đường lên càng ngày càng dốc nhưng mà chở full tải 5 người chuẩn luôn, không còn là những bao gạo nữa. Nhưng mà tôi đi vẫn rất là nhẹ nhàng. Một chút nữa thì vấn đề xuống dốc có lẽ là vấn đề ôi đặc quá, chậm lại thôi. Tôi cũng đang chờ đợi cái quãng đường xuống dốc, bởi vì nhiều bạn sẽ băn khoăn là xuống dốc thì xe này sẽ như thế nào khi mà không có phanh động cơ. Vâng, sương mù dày đặc.
Tôi mới đi được 2 km. Chế độ thoải mái, đi chậm hơn một xíu để xem. Đây, dốc khá là cao đây mà 15-16 km/h. Đạp là lên thôi, chưa cần đạp hết sâu, được sâu chân đâu. Đèn LED thì có lợi thế về sáng, nhưng mà đi sương mù này thì không thể lợi thế bằng đèn halogen được. Chiếc xe này thì thời gian tới tôi mong muốn còn có thêm đèn sương mù nữa. Hiện tại thì vẫn chưa có. Vâng, sương mù dày đặc. Tốc độ của tôi giảm xuống đâu đó khoảng 20 km/h. Và dưới một chút thì nó an toàn hơn. Vâng, và để trải nghiệm một cái cảm giác mới thì tôi vừa chuyển chế độ lái sang chế độ tiết kiệm. Ở chế độ này thì xe sẽ thu hồi năng lượng từ quán tính là nhiều hơn này. Đấy. Và bây giờ là chế độ thể thao. Thể thao thì vọt lên tốt lắm rồi. Không phải nghĩ. Có một đoạn dốc cao quá. Ta thử lên đây phát này. Này, bạn có nhìn thấy cái qua góc quay này, có nhìn thấy được cái dốc này cao không? Bây giờ ta thử lên xem sao. Đủ tải. Chạy chế độ Sport. Tốc độ 9 km. Vâng, không nhìn thấy đường luôn. Rồi, nhẹ nhàng thôi. Wow, khá là dốc, nhưng mà quả thật đúng như tôi vừa nãy là suy nghĩ đó, thì xe điện này mà lên dốc thì bình thường, nhẹ nhàng. Cao thì cũng không thấy nhằm nhò gì lắm. Đủ tải thì cũng vậy thôi. Ôi, kiếm chỗ quay đầu vậy. Đây, bây giờ chúng ta đang xuống đường dốc. Khi mà xuống dốc này thì không có phanh động cơ như của xe xăng, xe dầu, thì ta có cái sự hỗ trợ của phanh tái tạo năng lượng.
Tuy vậy thì ta vẫn cần phải đệm phanh. Nhưng mà như thấy các bạn đã thấy đây, khi mà dốc khá cao thì tốc độ cũng trôi. Các bạn có nhìn thấy tốc độ nó đã lên tới 20 đến 23 km. Bây giờ phải giảm phanh, dốc khá cao. Vâng, tôi trở lại cái trục đường chính rồi. Nhiệt độ ngoài trời theo đồng hồ của xe báo là 12 độ, nhưng mà thực tế thì tôi nghĩ rằng là hôm nay thì tôi không mang nhiệt kế, nhưng tôi tin là nhiệt độ ngoài trời sẽ thấp hơn mức đó, chắc 10-11 độ. Với hàng loạt những cái điều kiện bất lợi, ví dụ như là thời tiết lạnh này, ví dụ là chở tải trọng full tải và đi chậm, cũng như là chế độ lái là cái chế độ thoải mái, và vừa rồi là chế độ thể thao, thì các bạn có thể thấy là cái tiêu hao pin của xe khá là nhiều. Đó, hiện nay tôi mới di chuyển được cả đi cả về mới được hơn 5 km, nhưng dung lượng pin tiêu hao đã tới 7%. Đấy là một con số mà có nghĩa là 1% pin thì đi chưa được 1 km. Đấy, các bạn phải lưu ý cái vấn đề này. Sẽ có một câu trả lời đầy đủ hơn khi mà chúng tôi di chuyển đường dài. Hôm nay thì trong cái video này thì ngoài những anh em trong ekip thì tôi có mời một anh ngồi trên xe này để đủ tải. Anh tên là gì nhỉ? Tên là Cường. Anh qua một cái đoạn vừa rồi thì anh có thể chia sẻ cái cảm giác của mình khi mà ngồi trên chiếc xe điện này không? Đây là lần đầu tiên tôi đi trải nghiệm chiếc xe động cơ điện. Lúc leo dốc thì cảm giác cũng tương đối mượt, cũng không gần. Tuy nhiên lúc xuống cũng như cảm nhận thì vẫn phải tì thêm phanh cơ. Đấy là cảm nhận về lái. Còn xung quanh nội thất thì tôi cũng đang để ý và có những cái điểm nó cũng tương đối khác so với các cái xe thông thường, các cái chi tiết trong xe. Vâng, cảm ơn anh. Nhìn qua thì cái dốc này khá lớn nên tôi lại thử nghiệm tiếp đây. Tôi thả chân phanh luôn này. Thả chân phanh, tốc độ 18 cây. Tóm lại là khả năng ghim của xe mà khi xuống dốc ấy là không nhiều lắm. Đây. Như vậy là khả năng ghim của xe khi xuống dốc thì tôi nhận thấy là chế độ tiết kiệm là chế độ tốt nhất. Đây, một dốc khá là ok. Đây thì kết quả là tôi phải đệm ga thì xem mới tiến đây. Đấy, tốt. Như vậy là rút ra kết luận là khi đi xuống dốc thì ta phải đi chế độ tiết kiệm. Không phải là vì muốn tiết kiệm, mà trong trường hợp này là an toàn nhất. Đấy, muốn vượt qua tốc độ 10 km/h tôi phải đạp ga đây này. Này, tiếp một cái dốc nó cũng khá là dốc nữa này, đây các bạn nhìn thấy. Đấy, tốc độ tôi không ga không phanh gì đó. Đấy, tốc độ là 10 và 11 km/h. Ổn. Bò thế này là ngon rồi. Xe lại có thêm nhiều năng lượng nữa chứ. Đấy, chỉ có 12 cây thôi. Tốt. Đó, chỉ cần khi bỏ chân ra cái là tốc độ giảm luôn. Mặc dù đường thì đang khá dốc. Các bạn có nhìn thấy tốc độ còn giảm dần đây.
Như vậy là qua chạy thử một số đoạn đường lên dốc xuống dốc ở trong phạm vi vườn quốc gia Ba Vì, chở full tải đi dốc, xe vẫn lên rất là tốt. Còn xuống dốc thì phải lựa chọn chế độ lái, và tôi nhận thấy chế độ lái phù hợp nhất đó chính là chế độ lái tiết kiệm eco. Không phải vì mục tiêu mình muốn tiết kiệm, mà là ở chế độ này xe sử dụng tối đa cái quán tính của xe để thu hồi năng lượng và nạp lại cho pin. Chính vì lẽ đó quán tính của xe ở mức nhỏ nhất, và nhờ đó là xe sẽ không bị trôi nhiều như là chế độ thể thao hay chế độ thoải mái. Đó là điều khá là thú vị. Và tôi thấy nếu khả năng ghim như vậy thì cũng không kém nhiều lắm so với xe động cơ đốt trong. Đây là chiếc xe điện, thế nên cái yếu tố tái sinh năng lượng cũng rất quan trọng. Và các bạn có thể thấy quãng đường vừa rồi là tôi di chuyển theo chiều xuống dốc. Đây, quãng đường di chuyển được so với vừa nãy là thêm đâu đó khoảng gần 8 km. Bây giờ là quãng đường di chuyển là 13 km kể từ điểm tôi set lại cái đồng hồ. Nhưng lượng pin lại tăng lên. Quãng đường đi được nhiều hơn nhưng lượng pin lại tăng lên là lên 33% chứ không phải là 29%. Vâng, xin chào và hẹn gặp lại.